Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao một con cá bống nhỏ lại có thể trở thành lý do khiến cả một triều đại thay đổi không? Làng ấy nằm nép mình bên con sông đáy, những mái tranh phủ rêu xanh nối nhau san sát, khói bếp chiều nào cũng cuộn lên như những dải lụa mỏng vắt ngang trời. Ở căn nhà cuối xóm có một cô gái tên Tấm. Mẹ Tấm mất sớm, cha cũng qua đời khi Tấm còn nhỏ. Người ở lại nuôi Tấm là dì ghẻ, người phụ nữ có đôi mắt sắc như dao cao, cùng cô con gái riêng tên Cám, béo tốt, mặt tròn, môi luôn chúm chím vẻ hờn dỗi. Bạn thử hình dung xem, một cô bé mồ côi sống trong chính căn nhà của cha mình mà mỗi ngày phải dậy từ khi gà chưa gáy, tát nước, bắt tép, chăn trâu, kéo sợi, giã gạo. Trong khi Cám thì chỉn chu áo lụa, ngồi chải tóc bên hiên, không ai bên Tấm, không ai đến. Một buổi chiều, dì ghẻ gọi hai chị em ra, đưa cho mỗi người một cái giỏ. Đứa nào bắt được đầy giỏ tôm tép trước sẽ được thưởng một chiếc yếm đỏ. Yếm đỏ. Với một cô gái quê nghèo, đó gần như là cả một giấc mơ. Tấm cặm cụi từ trưa đến chiều tà, tay chân chảy xước vì bùn lấm, bấm bùn dưới móng tay đến rát. Giỏ của Tấm đầy ắp tôm cá còn quậy nước lấp lánh dưới nắng chiều. Còn Cám mải rong chơi, hái hoa bắt bướm, đến khi trời sắp tối mới sực nhớ ra giỏ mình vẫn trống trơn. Và đây là khoảnh khắc đầu tiên định hình cả cuộc đời Tấm. Cám nhìn giỏ tôm đầy của chị, mắt híp lại tính toán. Nó dịu giọng, ngọt như mía lùi. Chị Tấm ơi, đầu chị lấm bùn rồi kìa. Chị xuống ao mà gội đầu, kẹo về dì mắng. Tấm chẳng nghi ngờ gì. Tấm đặt giỏ tôm bên bờ, lội xuống ao, vốc từng vốc nước gội lên mái tóc dài đen nhánh. Trên bờ, Cám lặng lẽ trút hết tôm tép của Tấm sang giỏ mình. Rồi nó ba chân bốn cẳng chạy về nhà, để lại chiếc giỏ trống không bên gốc tre. Khi Tấm gội đầu xong, quay lại, giỏ trống rỗng. Không một tiếng động, không một lời giải thích, chỉ có tiếng gió lùa qua bụi tre kéo kẹt như đang cười nhạo. Tấm ngồi sụp xuống bờ ao và khóc. Nước mắt rơi xuống mặt ao lặng, từng vòng tròn nhỏ lan ra rồi tan biến, giống như công sức của Tấm cả buổi chiều, tan biến không dấu vết. Nhưng chính lúc ấy, có một luồng sáng nhẹ nhàng hiện ra giữa không trung. Bụt hiện lên, râu tóc bạc phơ, áo vải nâu sồng giản dị. Làm sao con khóc? Tấm kể hết sự tình. Bụt gật đầu bảo Tấm nhìn xuống giỏ. Con thử xem trong giỏ còn sót lại gì không. Tấm nhìn kỹ, thấy sót lại đúng một con cá bống nhỏ nằm im dưới đáy giỏ, hai vây khẽ động đậy. Con đem con cá này về, thả xuống giếng. Mỗi bữa ăn, con hãy để dành một ít cơm, mang ra giếng gọi. Bống bống bang bang, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta, chớ ăn cơm hầm cháo hoa nhà người. Cá sẽ lên, đó là bạn của con. Nói xong, bóng bụt tan biến vào ánh chiều nhạt dần. Từ hôm đó, Tấm coi cá bống như người bạn duy nhất. Mỗi bữa cơm, dù chỉ còn một nắm nhỏ, Tấm cũng để dành, mang ra giếng gọi tên bài hát ấy. Và cá bống luôn ngoi lên, quẫy đuôi mừng rỡ. Nhưng bạn có để ý điều gì không? Trong một ngôi nhà nhỏ, không có gì giấu được lâu. Cám để ý thấy chị mình dạo này hay lén mang cơm ra giếng. Nó rình theo, nấp sau bụi chuối, nghe được trọn vẹn câu hát gọi cá. Và nó chạy ngay về, mách với mẹ. Dì ghẻ nheo mắt, một kế hoạch độc ác dần hình thành trong đầu. Hôm sau, dì ghẻ gọi Tấm lại, giọng ngọt nhạt khác thường. Làng ta có việc, mai con phải chăn trâu đồng xa, chăn thật xa, đừng chăn đồng nhà kẻo trâu người ta phá lúa của làng, người ta bắt vạ đấy. Tấm chẳng nghi ngờ, dạ vâng rồi dắt trâu đi từ sáng sớm tinh mơ, khi sương còn răng trắng trên đồng. Vừa khi Tấm đi khuất, dì ghẻ kéo tay Cám, thì thầm điều gì đó. Cám mặc bộ áo giống hệt Tấm thường mặc, cầm bát cơm, đi thẳng ra giếng. Đứng bên thành giếng rêu phong, Cám hắng giọng, cố bắt chước giọng chị. Bống bống bang bang, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta. Nước giếng khẽ gợn sóng. Một cái bóng nhỏ xuất hiện, cá bống ngoi lên, đuôi vẫy nhẹ, chưa kịp nhận ra có gì không ổn. Dì ghẻ đã đứng sẵn sau lưng Cám, tay cầm sẵn một chiếc rổ tre, chỉ trong một khoảnh khắc, vụt chiếc rổ chụp xuống mặt nước. Cá bống giãy giụa trong rổ, nhưng vô ích. Tối hôm đó, mùi cá kho nghi ngút bay khắp gian bếp nhỏ. Dì ghẻ và Cám ăn ngon lành khi xương cá vứt vương vãi sau vườn. Khi Tấm dắt trâu về, bụng đói cồn cào sau một ngày dài, việc đầu tiên nàng làm là chạy ra giếng, định để dành phần cơm ít ỏi mang theo. Bống bống bang bang. Không có tiếng nước động, không một chiếc đuôi nào ngoi lên. Tấm gọi lại, giọng đã run run. Bống bống bang bang, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta. Mặt giếng phẳng lặng như gương, chỉ có ánh trăng non run rẩy phản chiếu. Đúng lúc ấy, có tiếng gà trong chuồng cục tác. Con gà trống nhà bên cạnh, chẳng biết vô tình hay hữu ý, cất tiếng. Cục tác, cho ta nắm thóc, ta bới xương cho. Tấm sững người. Nàng chạy vội vào bếp,
lấy một nắm thóc, ném cho con gà. Con gà bới một hồi trong đống tro bên bếp, bới ra được mấy chiếc xương cá nhỏ còn dính máu. Tấm ôm mặt và khóc. Không ai đến, không ai an ủi. Nhưng lần này, khi nước mắt vừa rơi xuống, luồng sáng quen thuộc lại xuất hiện. Con khóc gì nữa đây? Tấm đưa nắm xương cá cho Bụt xem, giọng nghẹn ngào kể lại từ đầu. Bụt trầm ngâm một lúc, rồi bảo, con đem xương cá này chia làm 4 phần, chôn xuống 4 chân giường con nằm. Tấm không hiểu vì sao, nhưng vẫn nghe lời, âm thầm đào 4 hố nhỏ dưới chân giường, đặt xương cá xuống, lấp đất lại, không một tiếng thở than. Ngày qua ngày, Tấm vẫn dậy sớm làm lụng, vẫn bị dì ghẻ hành hạ, vẫn nhìn cá ăn diện thành thơi. Nhưng trong lòng nàng có một điều gì đó đã âm thầm nảy mầm, như hạt giống gieo dưới đất, chờ ngày trổ bông. Và rồi, một ngày có tin loan khắp làng trên xóm dưới. Nhà vua mở hội, ai nấy trong làng đều xôn xao chuẩn bị, may áo mới, chải tóc, ý ới rủ nhau đi chảy hội. Dì ghẻ và cám cũng nót ngoại lệ, hối hả sắm sửa áo quần lộng lẫy. Tấm cũng muốn đi. Ai mà không muốn, phải không bạn? Nhưng dì ghẻ đã lường trước điều đó. Bà ta trộn lẫn một thúng gạo với một thúng thóc, đổ chung vào một cái nia ném xuống trước mặt Tấm. Con nhặt cho xong chỗ này, xong thì mới được đi hội. Nói rồi, dì ghẻ dắt cám ra cửa, không một lần ngoái đầu lại. Tấm ngồi thụp xuống bên nia gạo thóc lẫn lộn, nhìn đống hạt trắng đen chen chúc nhau, biết rằng nếu cứ nhặt tay như thế này, đến sáng mai cũng chưa xong, nói chi đến kịp giờ hội đang mở. Nước mắt lại trào ra. Nhưng lần này, không hẳn vì cái nia thóc gạo, mà vì nàng chợt nhận ra, dù có cố gắng đến đâu, dì ghẻ cũng sẽ luôn tìm ra cách để chặn đường nàng. Con lại khóc gì nữa? Bụt đã đứng đó từ lúc nào, ánh mắt hiền từ nhìn xuống nia gạo. Tấm kể lể sự tình. Bụt gật đầu. Con đừng lo, để ta gọi đàn chim sẻ đến giúp con. Bụt vừa dứt lời, từ trên những rặng tre quanh nhà, hàng trăm con chim sẻ nhỏ ùa xuống, đậu kín cả sân, kín cả nia gạo. Chúng thoăn thoắt mổ, nhặt phân loại, thóc ra thóc, gạo ra gạo, nhanh đến mức Tấm còn chưa kịp định thần. Chỉ trong chốc lát, nia gạo đã sạch sẽ, tách bạch rõ ràng. Nhưng Tấm vẫn ngồi lặng, không vui nổi. Nàng nhìn xuống bộ quần áo lam lũ, vá chẳng vá đục của mình. Con vẫn buồn vì sao? Con không có áo quần để đi hội. Bụt mỉm cười, chỉ tay xuống 4 chân giường, nơi Tấm đã chôn xương cá bống theo lời dặn năm nào. Con đào 4 chỗ đó lên. Tấm bán tín bán nghi, quỳ xuống đào đất. Và rồi nàng sững sờ. Dưới mỗi hố đất là một chiếc hộp nhỏ. Trong hộp, một bộ áo mớ ba lụa đào, một chiếc yếm đỏ thắm hơn bất kỳ giấc mơ nào nàng từng có, một đôi hài thêu tinh xảo, và lấp lánh nhất, một con ngựa nhỏ cùng yên cương đầy đủ. Tấm chạm vào chiếc áo lụa, mềm mại trượt qua đầu ngón tay. Nàng ngẩng lên nhìn Bụt, đôi mắt vừa ướt vừa sáng rực. Con hãy tắm rửa sạch sẽ, thay bộ áo quần này, cưỡi ngựa mà đi hội. Tấm vội vàng làm theo. Khi bước ra khỏi nhà trong bộ xiêm y lộng lẫy, cưỡi trên lưng con ngựa nhỏ, không ai trong làng còn nhận ra cô gái lam lũ ngày thường nữa. Trên đường đi, ngựa phi qua một khúc suối nhỏ, nước chảy róc rách qua đá cuội. Vì vội vàng, Tấm đánh rơi một chiếc hài xuống dòng nước. Nàng định dừng lại nhặt, nhưng đoàn người chảy hội phía sau đang đến gần. Nàng đành phi ngựa đi tiếp, để lại chiếc hài trôi lững lờ theo dòng suối. Bạn nghĩ chiếc hài ấy sẽ trôi về đâu? Nó trôi mãi, qua những khúc quanh, những rặng tre nghiêng bóng, cho đến khi mắc vào một bụi cây, ngay chỗ đoàn voi ngựa của nhà vua đang dừng chân nghỉ. Một con voi trong đoàn bỗng dưng cứ đứng lì một chỗ, vòi quơ quơ về phía bụi cây ven suối, không chịu bước đi dù quản tượng ra sức thúc giục. Nhà vua lấy làm lạ, truyền lệnh cho người xuống xem thử có gì. Người lính lội xuống suối, vớt lên một chiếc hài thêu nhỏ nhắn, tinh xảo lạ thường, ánh lên sắc chỉ vàng dưới nắng chiều. Nhà vua cầm chiếc hài trong tay, ngắm nghía hồi lâu. Đôi mắt vua bỗng sáng lên một tia tò mò khó tả. Người mang hài này, chân phải vừa khít, truyền lệnh bất kỳ ai ướm vừa chiếc hài này sẽ là người ta muốn gặp. Cả hội chợ nhốn nháo hẳn lên. Đàn bà con gái khắp các làng lân cận, từ Phú Quý đến Bần Hàn, đều nô nức kéo đến, tranh nhau ướm thử chiếc hài định mệnh. Có người bó chân đến tứa máu cũng không vừa. Có người vừa gót nhưng lại rộng mũi. Chiếc hài dường như chỉ vừa với một người duy nhất trên đời. Và giữa đám đông ấy, có Cám cùng dì ghẻ, chen chúc đến ướm thử, mặt đỏ bừng vì cố nhét đôi chân to bè vào lòng hài nhỏ xíu. Còn Tấm, đứng lặng lẽ ở phía xa, không dám bước đến. Nàng vẫn còn mang mặc cảm của một cô gái nhà quê giữa chốn hội hè lộng lẫy. Nhưng bạn đoán xem, liệu nàng có tìm lại được đôi hài của mình không?
Và khi nhà vua nhìn thấy Tấm, chuyện gì sẽ xảy ra với một cô gái mồ côi, từng bị chính chị em ruột thịt trong nhà cướp đi, từng chút hạnh phúc nhỏ nhói? Người lính bước đến trước mặt Tấm, cúi đầu cung kính. Xin cô nương thử ướm chiếc hài này. Tấm sững người. Xung quanh, hàng chục ánh mắt đổ dồn về phía nàng. Có tò mò, có ghen tị, và đặc biệt, có ánh mắt của dì ghẻ đang trừng trừng nhìn như muốn thiêu cháy. Bạn thử tưởng tượng cảm giác đó xem. Hàng trăm con mắt, một khoảnh khắc, một chiếc hài nhỏ bé quyết định cả số phận. Tấm run run đưa chân ra. Người lính quỳ xuống, nhẹ nhàng luồn chiếc hài vào bàn chân nàng. Vừa khít, như thể chiếc hài ấy sinh ra chỉ để dành cho đúng một người. Đám đông ồ lên. Có tiếng xì xào lang nhanh như gió thổi qua đồng lúa. Nhà vua bước xuống từ kiệu, đến gần, ánh mắt không rời khỏi Tấm. Nhìn thấy nàng trong bộ xiêm y lụa đào, mái tóc buông dài, đôi mắt vừa e ấp vừa cương nghị. Nhà vua khẽ gật đầu, như đã tìm thấy điều mình kiếm tìm bấy lâu. Nàng chính là người ta cần tìm. Chỉ một câu nói ấy thôi, cả cuộc đời Tấm rẽ sang một lối khác. Nhà vua truyền lệnh rước Tấm về cung, phong làm hoàng hậu. Cả hội chợ lặng đi trong giây lát, rồi lại ồn lên bàn tán không dứt. Dì ghẻ đứng như trời trồng. Cám nắm chặt tay áo mẹ, mặt tái xanh, ánh mắt vằn lên một nỗi uất ức không tên. Bạn có để ý điều gì không? Ngay khoảnh khắc hạnh phúc nhất của Tấm cũng chính là khoảnh khắc hạt giống của mối hận thù lớn nhất bắt đầu nảy mầm trong lòng hai mẹ con họ. Kiệu hoa rước Tấm vào cung giữa tiếng trống, tiếng nhạc rộn ràng. Người dân hai bên đường tung hô, ném hoa, nhưng trong ánh mắt Tấm vẫn còn phảng phất một nỗi cô đơn khó gọi tên. Nàng bước vào một thế giới hoàn toàn xa lạ, không một người thân thích. Những ngày đầu trong cung, Tấm sống trong nhung lụa, nhưng lòng vẫn hướng về ngôi nhà tranh cũ, về nấm mộ cha mẹ nơi quê nhà. Đến ngày giỗ cha, Tấm xin phép vua trở về, một mình mang theo hương hoa. Nhà vua đắn đo, nhưng trước ánh mắt tha thiết của Tấm, cuối cùng cũng gật đầu ưng thuận. Nàng đi cẩn thận, ta sẽ chờ nàng về. Tấm trở về làng cũ trong bộ xiêm y giản dị hơn, nhưng dáng vẻ đã khác xưa nhiều. Đường bệ, tự tin, ánh mắt không còn u buồn như trước. Dì ghẻ nhìn thấy Tấm trở về, mặt tối sầm lại, nhưng ngoài miệng vẫn niềm nở đón chào, mời Tấm vào nhà dùng cơm trước khi ra mộ cha. Con về thăm nhà là quý lắm rồi. Để dì hái cho con ít cau trầu mang theo cúng cha. Nói rồi, dì ghẻ dẫn Tấm ra sau vườn, nơi có một cây cau cổ thụ cao vút. Con trèo lên hái mấy buồng cau non, cúng cha mới thành tâm. Tấm chẳng nghi ngờ gì. Dù sao, đây cũng là điều nàng vẫn làm khi còn ở nhà. Nàng vén tà áo thoăn thoắt trèo lên thân cau. Nhưng bạn có để ý điều gì lạ không? Từ lúc Tấm bắt đầu trèo, dì ghẻ đứng dưới gốc cau, ánh mắt không rời từng bước chân nàng, tay siết chặt lấy một chiếc rìu giấu sau lưng. Khi Tấm đã trèo lên gần đến ngọn cau cao vút, dì ghẻ ngửa cổ lên gọi. Con ơi, cây cau này có tổ kiến to lắm, con phải rung mạnh cho kiến rơi ra hết, không nó cắn. Tấm nghe lời, hai tay ôm lấy thân cau, rung thật mạnh. Và chính lúc đó, dưới gốc cây, dì ghẻ vung rìu chặt phập vào gốc cau, một nhát, hai nhát, ba nhát. Thân cau bắt đầu rung chuyển dữ dội. Tấm hoảng hốt bám chặt lấy thân cây, không hiểu chuyện gì đang xảy ra, chỉ nghe thấy tiếng gỗ răng rắc dưới chân mình. Dì ơi, cây rung lắm, con sợ. Không một tiếng đáp lại từ phía dưới, chỉ có tiếng rìu bổ liên hồi, ngày càng gấp gáp, ngày càng hung hãn. Và rồi, cây cau nghiêng hẳn sang một bên. Bạn có đoán được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo không? Liệu Tấm có sống sót sau cú ngã định mệnh này? Và nếu Tấm chết thật, thì ai sẽ là người bước vào cung thay thế nàng, khoác lên mình chiếc áo hoàng hậu mà nàng chưa kịp mặc ấm? Cây cau đổ, Tấm ngã xuống. Và trong bóng tối khu vườn, một con chim vàng anh lạ lùng đã bắt đầu bay lượn nơi cây đổ. Như thể có điều gì đó chưa chịu tan biến hoàn toàn. Tấm không chết, nhưng nàng cũng không còn là người nữa. Linh hồn nàng hóa thành một con chim vàng anh nhỏ, lông óng ánh như dát vàng, bay thẳng về phía hoàng cung, nơi trái tim nàng vẫn còn vương vấn. Còn ở nhà, ngay sáng hôm sau, dì ghẻ đã sắm sửa cho Cám một bộ xiêm y giống hệt Tấm, dẫn thẳng vào cung, dối trá với vua rằng chị Tấm không may bị cảm gió độc, qua đời đột ngột. Em nó là Cám, xin được vào hầu hạ bệ hạ, thay chị chăm sóc long thể. Nhà vua đau buồn khôn xiết, nhưng trước lời lẽ có vẻ thành khẩn, đành miễn cưỡng chấp nhận để Cám ở lại cung, dù trong lòng vẫn ngờ vực không nguôi. Bạn có bao giờ cảm thấy có điều gì đó sai sai mà không thể gọi tên? Nhà vua chính là như vậy suốt những ngày sau đó. Một buổi chiều, khi nhà vua đang ngồi một mình trong vườn Ngự Uyển,
bỗng có một con chim vàng anh nhỏ bay đến, đậu ngay trên cành cây trước mặt, cất tiếng hót lành lót, rồi xà xuống đậu lên tay áo vua, quấn quýt không rời. Nhà vua ngạc nhiên, nói đùa: "Nếu ngươi là Tấm của ta, hãy chui vào tay áo này." Chim vàng anh như hiểu được lời nói, lập tức bay vụt vào ống tay áo vua, giúp mình vào đó, nhỏ bé và tin cậy. Từ đó, nhà vua yêu quý chim vàng anh lạ thường, cho làm lồng son, treo ngay trước cung, ngày ngày trò chuyện, cho chim ăn từ tay mình, không rời chim nửa bước. Cám nhìn thấy cảnh ấy, lòng ghen tức bùng lên như lửa đổ dầu. Chẳng lẽ một con chim mà cũng khiến ta phải ghen sao? Nó không chịu được, liền chạy đến mách mẹ. Dì ghẻ trầm ngâm một lúc, rồi thì thầm một kế hoạch mới, độc ác không kém lần trước. Hôm sau, nhân lúc vua vắng cung, Cám lén bắt chim vàng anh, nhổ hết lông, đem làm thịt, nấu một nồi canh thơm phức, rồi lén vứt lông chim ra sau vườn. Khi nhà vua trở về, hỏi thăm chim vàng anh, Cám giả bộ buồn bã: "Thiếp lỡ tay để chim sổ lồng bay mất rồi, thiếp cũng buồn lắm." Nhà vua nghe tin, lòng đau như cắt, nhưng cũng đành ngậm ngùi chấp nhận, không hề hay biết rằng chính con chim ấy đang nằm trong bát canh trước mặt mình. Nơi vườn sau, đám lông chim vàng anh bị vứt bỏ. Qua một đêm mưa, bỗng mọc lên 2 cây xoan đào cao lớn, tán lá xanh rợp bóng mát. Cây xoan đào lớn nhanh đến kỳ lạ, chẳng mấy chốc đã cao vút, tỏa bóng che rợp cả một khoảng sân. Hoa tím nở rộ thơm ngát khắp vườn Ngự Uyển. Nhà vua rất thích 2 cây xoan đào ấy, thường mắc võng nằm dưới bóng cây nghỉ ngơi mỗi buổi trưa hè, tận hưởng làn gió mát rượi len qua từng kẽ lá. Bạn có đoán được điều gì sẽ xảy ra khi Cám nhìn thấy cảnh ấy không? Đúng như bạn nghĩ, Cám lại không chịu được. Nó lại chạy đến mách mẹ, lần này với vẻ mặt hậm hực hơn bao giờ hết. "Cái cây ấy cũng phải biến mất mẹ ạ. Con không chịu được khi nhìn thấy bóng nó." Dì ghẻ lại một lần nữa vào cung, dưới danh nghĩa thăm con gái, rồi thì thầm với Cám điều gì đó. Đêm hôm ấy, khi vua đi vắng, Cám sai người chặt hạ cả 2 cây xoan đào, đốn thành từng khúc gỗ, rồi lấy chính những khúc gỗ ấy đóng thành một chiếc khung cửi để dệt vải. Nhà vua trở về, thấy 2 cây xoan đào yêu quý của mình biến mất, đau lòng hỏi han. Cám lại một lần nữa giả vờ vô tội: "Cây đã già cỗi, mục ruỗng, sợ đổ trúng người nên thiếp cho đốn đi, lấy gỗ đóng khung cửi dệt vải thôi ạ." Nhà vua nghe vậy, trong lòng có gì đó nghẹn lại, nhưng chẳng còn cách nào khác ngoài im lặng. Nhưng bạn biết không, có những thứ dù bị chặt, bị đốt, bị nghiền nát đến đâu, vẫn không chịu biến mất hoàn toàn. Cám ngồi vào khung cửi mới đóng, định dệt tấm vải đầu tiên. Vừa đưa thoi lên, bỗng từ trong khung cửi vang lên một giọng nói lạnh lẽo rành rọt từng chữ: "Cót ca cót két, lấy tranh chồng chị khoét mắt ra." Cám giật bắn người, buông thoi dệt, mặt cắt không còn giọt máu. Nó chạy đi tìm mẹ, run rẩy kể lại từng chữ một. Dì ghẻ nghe xong, sắc mặt cũng biến đổi không kém, nhưng vẫn cố trấn tĩnh. "Chỉ là tiếng gỗ cọ vào nhau thôi, con đừng sợ." Nhưng đêm đó, cả hai mẹ con đều không ai chợp mắt được. Và tiếng nói phát ra từ chính khung cửi được đóng, nên bởi cây xoan mọc lên từ lông con chim vàng anh, được sinh ra từ chính linh hồn Tấm, vẫn văng vẳng trong đầu họ suốt đêm dài. Bạn nghĩ liệu Cám và dì ghẻ có dám tiếp tục dùng chiếc khung cửi ấy không? Và liệu, sau bao lần hóa thân, sau bao lần bị hủy diệt, Tấm có còn cách nào để một lần nữa trở về, đòi lại công lý cho chính mình? Chiếc khung cửi đóng từ gỗ cây xoan đào đã cất tiếng nói. Một lời nguyền lạnh lẽo khiến Cám và dì ghẻ mất ngủ cả đêm. Nhưng họ chưa biết rằng đó mới chỉ là khởi đầu. Sáng hôm sau, không chịu nổi nỗi ám ảnh, Cám quyết định đốt bỏ chiếc khung cửi. Nó châm lửa, ném khung cửi vào giữa sân, nhìn ngọn lửa liếm dần từng thanh gỗ, cháy rụi thành tro trong tiếng nổ lách tách. Bạn tưởng như vậy là xong rồi phải không? Nhưng câu chuyện của Tấm chưa bao giờ kết thúc dễ dàng như thế. Tro tàn của khung cửi, Cám đem đổ ở một nơi cách xa hoàng cung, bên vệ đường, nơi có một bà lão bán nước sống một mình trong túp lều nhỏ. Từ đống tro ấy mọc lên một cây thị, cây lớn nhanh lạ thường, chẳng mấy chốc đã xanh tốt, nhưng chỉ ra đúng một quả duy nhất, ở tít trên cao. Bà lão bán nước ngày ngày đi ngang qua, để ý thấy quả thị ấy, lòng sinh yêu mến. Một hôm, bà đứng dưới gốc cây, chắp tay khấn: "Thị ơi thị, dụng vào bị bà để bà ngửi, chứ bà không ăn." Quả thị, nhưng nghe thấy lời khấn ấy, khẽ rung rinh rồi rơi nhẹ nhàng vào chiếc bị của bà lão. Bà lão mang thị về, đặt trên bàn thờ để ngắm cho thơm nhà chứ không nỡ ăn. Nhưng từ hôm đó, mỗi khi bà lão đi bán nước ngoài chợ, ở nhà lại có những điều kỳ lạ xảy ra.
Cơm nước đã được nấu sẵn tinh tươm, nhà cửa sạch sẽ, gọn gàng đến từng góc nhỏ. Vườn tược được dọn dẹp thẳng thớm, không còn một cọng cỏ dại nào. Bạn có tò mò ai đã làm những việc ấy không? Bà lão vừa mừng vừa nghi hoặc. Một hôm, bà giả vừa đi chợ như thường lệ, nhưng đi được nửa đường thì quay lại, nấp sau bụi cây, rình xem chuyện gì đang xảy ra. Và bà chứng kiến một cảnh tượng khiến bà sững sờ đến nghẹt thở. Quả thị trên bàn thờ từ từ nứt ra. Từ trong lớp vỏ vàng óng, một cô gái xinh đẹp bước ra, dáng người thanh thoát, mái tóc đen dài mượt mà, chính là Tấm. Tấm bước ra khỏi vỏ thị, nhanh nhẹn quét dọn nhà cửa, thổi cơm, nấu nước, làm hết mọi việc với sự dịu dàng và khéo léo hiếm có. Xong xuôi, nàng định chui trở lại vào vỏ thị như thường lệ. Nhưng đúng lúc ấy, bà lão từ ngoài cửa xông vào, nhanh tay xé nát lớp vỏ thị thành từng mảnh nhỏ, không cho Tấm chui vào được nữa. Tấm giật mình quay lại, không kịp trốn tránh. Bà lão nhìn nàng, đôi mắt già nua rưng rưng xúc động. Con là ai mà xinh đẹp thế này? Từ nay con ở lại đây với bà, làm con gái của bà được không? Tấm nhìn bà lão hiền hậu, nhìn túp lều nhỏ đơn sơ nhưng ấm áp tình người. Nàng gật đầu, nước mắt lăn dài. Không phải vì đau khổ, mà vì lần đầu tiên sau bao biến cố, nàng cảm nhận được một mái nhà thực sự. Từ đó, Tấm sống cùng bà lão, ngày ngày phụ giúp bà bán nước, têm trầu mời khách. Nàng têm trầu khéo léo lạ thường, những miếng trầu cánh phượng tinh xảo, đến mức không ai trong vùng làm được như vậy. Bạn có biết ai sẽ là người đầu tiên nhận ra sự khác thường của những miếng trầu ấy không? Một ngày nọ, có đoàn tùy tùng của nhà vua đi ngang qua quán nước bên đường. Nhà vua, trong một chuyến vi hành xem xét dân tình, tình cờ ghé lại nghỉ chân, uống nước. Bà lão bưng nước ra, kèm theo một miếng trầu cánh phượng do Tấm têm. Nhà vua cầm miếng trầu lên, ngắm nhìn, tay khẽ run. Hình dáng cánh phượng ấy, cách têm ấy, quen thuộc đến kỳ lạ. Trầu này ai têm mà khéo thế? Bà lão thật thà đáp. Con gái già têm đấy, thưa ngài. Nhà vua trầm ngâm một lúc, rồi hỏi tiếp, giọng khẽ run. Xin bà cho ta gặp con gái bà một lần, được không? Bạn nghĩ, khi hai người đối diện nhau, nhà vua có nhận ra người vợ mà mình tưởng đã mất hay không? Và liệu, sau bao lần chết đi sống lại, Tấm có thể quay về với vị trí xứng đáng của mình mà không phải lo sợ những âm mưu mới từ Cám và dì ghẻ? Miếng trầu cánh phượng rơi khỏi tay vua. Ánh mắt hai người chạm nhau giữa khoảng sân hoàng hôn. Sau bao lần chết đi sống lại, cây cao, chim vàng anh, cây xoan đào quả thị, liệu đây có phải là lần cuối cùng định mệnh thử thách Tấm? Nhà vua bước đến, giọng run run. Tấm, có phải là nàng không? Tấm ngẩng đầu, nước mắt lăn dài. Bao nhiêu năm trốn tránh, bao nhiêu lần hóa thân, cuối cùng nàng cũng không cần phải giấu mình thêm nữa. Thần thiếp đây, thưa bệ hạ. Nhà vua ôm chầm lấy nàng, không còn quan tâm đến thân phận, đến những ánh mắt xung quanh. Bà lão đứng nhìn cảnh ấy, nước mắt cũng rưng rưng, vừa mừng vừa không khỏi ngỡ ngàng trước sự thật vừa được hé lộ. Bạn có tưởng tượng được cảm giác đó không? Sau bao đau khổ, cuối cùng cũng được thừa nhận, được yêu thương đúng như con người thật của mình. Nhà vua rước Tấm về cung ngay hôm đó, phong lại ngôi hoàng hậu và đón bà lão bán nước về cung phụng dưỡng như mẹ ruột. Tin Tấm còn sống trở về cung chẳng mấy chốc lan đến tai Cám. Cám choáng váng, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, nghĩ ra một cách để chiếm lại cảm tình của vua, và cũng là để dò xét xem tại sao chị mình lại xinh đẹp hơn xưa đến vậy. Nó tìm đến gặp Tấm, giả vờ thân thiết hỏi: Chị Tấm, sao chị đi bao lâu mà càng ngày càng đẹp ra vậy? Chị có bí quyết gì không? Chỉ cho em với. Bạn nghĩ Tấm sẽ đáp lại người em từng hại mình bao lần như thế nào? Tấm nhìn Cám, không một chút oán hận lộ ra ngoài, chỉ nhẹ nhàng đáp: Muốn đẹp thì phải tắm nước sôi, xuống hố mà tắm, sẽ đẹp hơn nhiều. Cám tin lời, vì thấy chị mình vốn dịu dàng, chẳng nghĩ có gì gian dối. Nó vội vàng sai người đào một cái hố, đun một nồi nước sôi thật lớn, rồi tự mình nhảy xuống. Kết cục Cám không qua khỏi. Khi tin Cám qua đời được báo về, dì ghẻ đau đớn khôn xiết. Bà ta không hề biết rằng chính Tấm đã đưa ra lời khuyên chết người ấy, cũng như không biết rằng trong dân gian có những dị bản kể rằng sau đó dì ghẻ nhận được một hũ mắm gửi đến cùng lời nhắn là quà của con gái. Cho đến ngày lật đáy hũ ra và nhận ra sự thật kinh hoàng, bà ta gục ngã và không lâu sau đó cũng qua đời vì quá đau buồn và sốc. Bạn cảm thấy thế nào về cái kết này? Có người cho rằng đây là công lý xứng đáng cho những gì Cám và dì ghẻ đã gây ra. Cũng có người cho rằng Tấm dường như đã đánh mất chính sự lương thiện,
đã từng làm nên phẩm giá của mình. Theo một số dị bản khác được lưu truyền ở một số vùng miền, khi Tấm trở về cung, nàng không hề trả thù, chỉ dùng lòng bao dung để đối đãi với Cám và dì ghẻ, để họ tự nhận ra lỗi lầm mà ăn năn hối cải. Mỗi dị bản mang một thông điệp khác nhau về công lý và sự tha thứ. Nhưng dù theo phiên bản nào, câu chuyện Tấm Cám vẫn luôn nhắc nhở chúng ta về một điều: hạt giống nào gieo xuống, dù là thiện lương hay độc ác, rồi cũng sẽ đến ngày trổ quả, chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Tấm sống trọn đời trong cung, được nhà vua yêu thương, được bà lão người mẹ nuôi nhân hậu, ở bên chăm sóc đến cuối đời. Câu chuyện về cô gái mồ côi từng bị hắt hủi, từng chết đi sống lại qua biết bao hình hài, con cá bống, chim vàng anh, cây xoan đào, quả thị, cuối cùng cũng tìm được bến đỗ bình yên của riêng mình. Và bạn, sau khi nghe trọn vẹn câu chuyện này, bạn nghĩ nếu ở vào hoàn cảnh của Tấm, bạn có đủ kiên nhẫn để chờ đợi công lý đến với mình hay không? Hãy để lại câu trả lời ở phần bình luận bên dưới nhé! Và nếu bạn thích những câu chuyện cổ tích Việt Nam được kể trọn vẹn như thế này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Làng Cổ Tích. Mỗi tuần, chúng tôi sẽ mang đến cho bạn một câu chuyện mới, một bài học mới từ kho tàng văn hóa dân gian Việt Nam. Hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo!